cảnh này quá đẹp. Trời ơi cao quá Dương ơi. Nhủi đầu luôn rồi, nhủi đầu luôn rồi. Quá cao. Very good, very good. Wow. Superman. Giờ ban đường để xe cắt lúa qua các bạn ơi. Cái này có đường mương bởi vậy ban cho nó bằng phẳng tí, xe qua an toàn ha. Giờ bác Nhân đang ban đường các bạn. Tại giờ xe Toyota D70 đang gom để bắt đường qua cho nó đúng không các bạn, không phải cắt đường hầm. Bắt kéo quay qua đâu hả?
Làm gì đó chú, cắt lúa. Cắt lúa hả? Thì lúa sập quá các bạn, nên cắt á bị tiếp tục phải giống như chú gom. Nó bung cạ cái đợt lên vậy gói hoài, thấy tháo hoài luôn. Rồi bắt lại video của Minh Ân đến đây là kết thúc rồi các bạn ơi. Nếu cảm thấy hay nhờ các bạn đăng ký kênh nha, để Minh Ân có động lực làm video tiếp theo nha các bạn. Nhớ bấm vào cái chuông đó các bạn, để không lỡ những video mới nhất của Minh Ân nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại các bạn video sau nhé.